2-1. Con đá với đội 2-1. Thì phải cắm lên nào cái gì. Nó đá trong trường ra. Nội dung đôi nam nữ trung học cơ sở Quân Linh Quảng Sương, Minh Thùy Nông Cống về sân số 4 để làm thủ tục thi đấu. Bài quả đi mới thấy đá một chặng rồi. Thấy đá một chặng rồi. Nội dung đôi nam nữ trung học cơ sở Quân Linh Quảng Sương, Minh Thùy Nông Cống về sân số 4 để làm thủ tục thi đấu. Mỗi đứa được đá 2 nội dung. Nội dung đôi nam nữ tiểu học Duy Thảo Bỉm Sơn, Anh Linh Nông Cống về sân số 2 để làm thủ tục thi đấu. Nội dung đôi nam nữ tiểu học Duy Thảo Bỉm Sơn, Anh Linh Nông Cống về sân số 2 để làm thủ tục thi đấu.